chào ban tổ chức, các vị diễn giả cũng như là các thính giả có mặt trong cái hội trường của TEDx Neo ngày hôm nay. Mình tên là Đức Anh, mình làm việc trong ngành xuất bản. Đây là một cái ngành nghề mà mang tính hơi âm thầm một tí, nó không được sôi động như những ngành nghề khác. Công việc hàng ngày của chúng mình đấy là đi tìm kiếm những nguồn tác phẩm, nguồn bản thảo từ cả những cái sách tựa sách văn học cho đến những cái sách kỹ năng để đóng góp vào cái văn hóa đọc Việt Nam và phát hành ra thị trường. Thì cái công việc tay trái của mình đam mê thôi, đấy là viết lách. Mình cũng có tổ chức những cái gọi là những cái writing program, tức là những cái khóa học đào tạo về có lẽ ở Việt Nam thì không có ai làm cái việc đấy đào tạo về viết truyện, tổ chức một câu chuyện. Mình rất là hạnh phúc khi có mặt trong có mặt trong cái chương trình TEDx của Đại học Kinh tế Quốc dân, và đặc biệt là được lắng nghe những cái từ đầu đến giờ những cái câu chuyện của các diễn giả. Thì có một cái ấn tượng của mình, đấy là các diễn giả đều là ở thế hệ Y của chúng mình, một thế hệ mà chứng kiến cái sự thay đổi quá nhanh của xã hội, của công nghệ thông tin, của toàn cầu hóa, và nhanh đến mức mà đôi khi là không kịp thích nghi. Và qua các câu chuyện của các diễn giả thì đều thấy được toát lên cái việc là chúng mình đều là những người mà ở trong một thế hệ mà khi đi học, đi làm đều đi tìm những cái sự ổn định ở đâu đó do cha mẹ định hướng, chứ không phải là do cái bên trong, và phải mất rất nhiều thời gian, mất rất nhiều những cái thử nghiệm, những cái sai lầm, thử và sai đủ kiểu rồi mới tìm ra được mình, và thậm chí là bây giờ vẫn còn đang đi tìm. Tuy nhiên thì trong cái bài nói này của mình ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ những cái chủ đề nó ngoài cái câu chuyện sách vở, văn học nghệ thuật một tí. Cũng rất là xin lỗi khi để cái tựa đề mang tính hơi hàn lâm này, Foundation Networking. Thì đây thực ra là cái tựa đề là một cái cuốn sách mà mình đang có cái ý tưởng để viết. Networking đấy là cái chủ đề về quan hệ, quản lý các mối quan hệ trong công việc, trong cuộc sống và trong xã hội đó. Và tất nhiên là có rất nhiều những cái sách, những cái tác phẩm phi hư cấu ở Việt Nam đã nói về chủ đề này rồi. Tuy nhiên thì như chúng ta đã biết là hầu như họ hợp với cả cái kỹ năng mềm trong cái việc là gọi là tạo các mối quan hệ, quản lý mối quan hệ, thì đều là những kỹ năng thuộc về phương Tây, và nó liên quan đến nó không phù hợp lắm đối với cả môi trường cũng như là văn hóa của Việt Nam chúng ta. Và tại sao thì trong cái đề tài này mình sẽ hy vọng sẽ chia sẻ được cái điều đó. Để bắt đầu cái đề tài này thì mình sẽ có 3 phần. Phần đầu mình sẽ kể cái câu chuyện của bản thân mình. Sau đó là cái phần mình rút ra những cái kết luận, và những cái kết luận đấy nó cứ sai mãi cho đến cuối cùng mình mới rút ra một số những cái thứ mang tính nguyên tắc mà mình đã tự thiết lập cho mình, và đồng thời là mong muốn đưa nó vào cái cuốn sách mà mình đang định viết, cộng với cả những trải nghiệm của những bạn bè, những người khác nữa. Câu chuyện như sau. Mình thì sinh ra ở Cộng hòa Liên bang Nga cho đến năm 1998, cái lúc mà đội tuyển Việt Nam vô địch Tiger Cup, thì mới về Việt Nam và mới cảm nhận được một đứa trẻ cảm nhận được cái hay của quê hương ta. Và mình sinh ra ở nước ngoài hoàn toàn, và bố mẹ mình thì là ở lại Cộng hòa Liên bang Nga, cho nên là mình có một cái tuổi thơ sống rất xa cha mẹ, và gần như là không có khá ít những cái sự gọi là những cái mà cái mối quan hệ của mình với bố mẹ của mình ấy nó hơi cách xa một tí, không có được cái mà người ta vẫn hay gọi là thiếu thốn tình cảm ấy. Đấy. Chính vì cái điều đấy là mình rất hay, chính vì cái điều đó là mình
rất thích kết bạn. Từ nhỏ mình rất thích kết bạn, rất thích chơi với người khác, đến bây giờ cũng vậy. Mình có rất nhiều bạn bè và cũng có rất nhiều những người bạn tốt lẫn những người bạn chỉ là bè thôi. Nhưng dẫu sao mình rất là thích đánh bạn với những người thú vị. Đấy là vì cũng có lẽ là về một cái tuổi thơ ít sự giao thiệp với cả gia đình như vậy. Thế thì mình xin kể cái câu chuyện này. Nó có ba người bạn của mình và ba mối quan hệ mà mình đã bị vấp váp ở đây, và đều là những cái mối quan hệ mà mình nghĩ là mọi người cũng sẽ từng có trong cuộc đời. Người bạn thứ nhất, mình xin gọi cho nó dễ, gọi là bạn voi đi. Con voi này, bạn voi này là một người bạn rất thân của mình. Có lẽ các bạn ở đây mà đã có những người bạn tri kỷ mà có thể chia sẻ được tất cả những cái điều thầm kín lẫn những cái điều mà bình thường thì người ta không bao giờ chia sẻ với nhau, hoặc là hiểu nhau qua ánh mắt thôi, không cần phải nói với nhau điều gì, thì đấy là một người bạn như vậy. Đối với mình, bạn voi là con trai nhé, cả ba nhân vật này là con trai nhé, để cho nó không có yếu tố tình cảm gì vào đấy. Và chúng mình thân nhau, cho nên là khi mà bắt đầu ra trường quyết định làm một cái gì đấy mang tính sự nghiệp để làm startup ấy, thì chúng mình đã làm việc với nhau. Và càng làm việc thì cái mối quan hệ đó càng ngày càng rạn nứt. Mà mặc dù là cả hai người có chung tầm nhìn, có chung những cái quan điểm, và vốn là những người rất dễ, bình thường rất là dễ chia sẻ với nhau, nhưng không hiểu tại sao cứ vào công việc một thời gian thì nó đổ vỡ cái mối quan hệ đấy, và đã đổ vỡ rồi thì không lành được. Và hầu hết những cái đổ vỡ đấy đều đến từ những cái tiểu tiết nhỏ nhặt, chứ chẳng phải là một cái gì nó gọi là tranh luận với nhau. Đấy là voi. Người bạn thứ hai, cáo đi. Đây là một người bạn mà khác với voi, nhưng không phải là người bạn thân, nhưng mà là một người mình giúp đỡ. Người này khi mà mới lên Hà Nội, bắt đầu làm quen với môi trường Hà Nội thì mình là người giúp. Sau đó thì sa cơ lỡ vận, nợ nần, rồi thì mình là người đã cố gắng để bằng tất cả những cái có thể của mình để mình giúp họ làm lại cuộc sống. Người bạn cáo này cuối cùng họ cũng thoát được cái bế tắc trong cuộc sống của họ, và nhờ những cái cơ duyên nhất định đã thành công, tức là đã có được cái cuộc sống ổn định và tốt đẹp hơn so với ngày trước. Thế thì sau khi mà có cái cuộc sống đó thì bạn ấy không còn chơi với mình nữa. không còn chơi với mình nữa. Không còn chơi không có nghĩa là quay lưng vô ơn, không phải, mà nó lại ở một cái trạng thái là vẫn nói chuyện với nhau, vẫn tương tác, vẫn qua lại với nhau, nhưng cái sự của ngày xưa nó không còn nữa. Khi mà bạn đã vượt qua được cái giai đoạn gọi là bi ai, tao đoạn kia rồi, thì bạn ấy rất là lạnh nhạt. Và mình hồi đấy mình còn rất trẻ tuổi nên mình rất là thất vọng về cái điều đấy, vì mình nghĩ là nếu mà mình đã giúp đỡ người ta ấy, thì kiểu gì thì mình đã có một cái vị trí quan trọng trong lòng người ta rồi. Đấy là cáo. Người bạn thứ ba, gọi là rơi. Con rơi này ấy, thì là một người mà mình không hề thích. Tuy là bạn không phải người bạn nào các bạn cũng thích đâu. Thế thì tại sao không thích ạ? Một là nói quá nhiều, nói nhiều hơn mình. Hai là lan man. Và ba, đặc biệt yếu tố mà mình không thích đấy là khá giống mình, tính cách khá giống mình. Thường thì chúng ta không thích những người mà có tính khá giống mình đâu. Thế thì lan man, xong rồi nói nhiều, xong rồi hay gọi là nổ, nói rất nhiều, mà chỉ đam mê hết cái nọ này cái kia, rất giống rất nhiều bạn trẻ bây giờ, đam mê hết cái nọ cái kia, không có cái xác định gì cả. Và mình không phải là người thích quan điểm đó, trái quan điểm. Nhưng mà mình lại có một cái tính, đấy là mình rất là nín nhịn, tức là người ta cứ nói thì mình cứ ngồi mình nghe, nhiều khi mình cũng chẳng nghe nhập tâm đâu, nhưng mà ông nói thì cứ nói đi. Nhưng cuối cùng cái người này mình không thích lắm, và mình chỉ gọi là chơi lắng nghe cho nó có thôi. Thì trong những cái lúc mà mình khó khăn,
trong những cái lúc mà mình hoàn toàn thất vọng về bản thân, về cuộc sống, thì đây lại là người chân thành nhất ở bên mình và giúp đỡ mình bằng cả vật chất lẫn tinh thần. Đó là 3 câu chuyện của mình, và sau 3 câu chuyện đó thì mình rút ra kết luận là hóa ra là những cái mối quan hệ trong cuộc sống nó không giống như là lý thuyết, nó không giống như là những cái điều mà vẫn có trong phim. Hóa ra là nó là một cái thứ hoàn toàn mang tính ngẫu nhiên, và những cái sai lầm này khiến cho những cái suy nghĩ đó khiến cho tôi bước chân vào các cái môi trường làm việc ấy, thì tôi luôn luôn lựa chọn, có cái ý thức lựa chọn những người hợp vía, những người hợp với tính cách của mình để cho nó dễ làm việc, vì tôi sợ gặp lại những mối quan hệ theo kiểu mà đã làm mình thất vọng. Nhưng mà cuối cùng ấy, có một hôm mình được nói chuyện với một thiền sư, thì anh ấy hỏi mình là, anh ấy nói mình kể lại cái câu chuyện đó, anh ấy hỏi mình là ở cái mối quan hệ thứ nhất với voi, thì anh ấy hỏi là có phải là vì đã chơi với nhau quá nhiều và quá hiểu nhau, dẫn đến những không còn những cái khoảng trống để chia sẻ với nhau nữa, và dẫn đến cái lúc mà cần thẳng thắn, cần chia sẻ với nhau thì không thể làm được nữa hay không? Và có phải là vì đã chơi với nhau quá thân nên đánh giá quá cao và kỳ vọng quá nhiều về nhau hay không? Bởi vì nếu mà mình thất vọng về bản thân mình thì mình cũng thất vọng luôn về con voi đó. Ở câu chuyện thứ hai, anh ấy hỏi tôi rằng có phải việc em giúp đỡ người ta, con sói đó, em giúp đỡ bạn sói đó, khiến cho bạn ấy tiêu cực vì bạn ấy phải mang ơn người khác hay không? Bạn ấy thù cái việc phải mang ơn người khác. Rất logic, tôi nghĩ là đúng. Và thứ ba, ở câu chuyện thứ ba, có phải là mặc dù em không thích, hoàn toàn không thích bạn ấy, nhưng cái việc em lắng nghe bạn ấy, em không nói gì cả, bao giờ em cũng lắng nghe người ta, khiến cho người ta thích thú em không, và khiến cho người ta quý mến em không? Và từ 3 câu hỏi đó tôi mới nhận ra rằng là có logic của nó đấy, có cái lý ở trong đấy, chẳng qua là mình còn quá non và mình không đủ tỉnh táo, và mình không đủ cái nhận thức để mình nhìn ra. Hóa ra là có khi họ cũng chẳng sai, mà người sai là mình. Thế thì sau này khi mà ngẫm ra rất nhiều những cái, trải qua rất nhiều thành công thất bại, công việc của tôi thì thành công thất bại là thường xuyên. Ví dụ như, nhưng mà tôi viết một cuốn tiểu thuyết thì hàng ngày thành công thất bại của chúng tôi là chuyện là sáng và chiều. Buổi sáng thì thấy mình rất tài năng, viết xong một đoạn này thì thấy hay. Buổi chiều thấy ngay mình bất tài luôn. Nó là như vậy. Thì sau rất nhiều thành công thất bại và rất nhiều suy ngẫm từ những người khác, từ những công việc của mình, thì tôi mới nhận ra một vài điều về các mối quan hệ xã hội mà tôi xin rút ra bằng một vài nguyên tắc lý thuyết của tôi như sau. Một là quan hệ giữa con người với con người, bản chất và các cái bản chất của các mối quan hệ để có được một mối quan hệ tốt, đấy không phải là việc xóa tan các khoảng cách giữa con người với nhau, mà là việc thiết lập những khoảng cách, thiết lập chứ không phải xóa tan. Chúng ta đều bị nhầm, và mình đã từng bị nhầm, đấy là cứ phải gần gũi người khác làm cho người khác yêu quý mình thì mới là network, thì mới là quan hệ. Không phải, mà là thiết lập các khoảng cách. Thiết lập khoảng cách không phải là để xa nhau hơn, mà để mình có một cự ly, mình nhìn được người ta và mình nghe được người ta, và có một cự ly để không bao giờ can thiệp, không bao giờ đi quá sâu vào đời sống cá nhân của nhau, và tạo ra được một sự tôn trọng. Từ nói rất nhiều chuyển sang nghe rất nhiều, chính vì từ cái sự thiết lập khoảng cách này. Nên tôi trong các cuộc họp với các sếp của tôi ấy, thì bình thường tôi là người trình bày nhiều hơn, gần về sau tôi càng ngày càng nghe nhiều hơn, và cái kế hoạch của tôi bao giờ lập lên từ việc nghe tất cả mọi người. Nguyên tắc thứ hai chính là nguyên tắc lắng nghe và phát hiện tài năng và nỗ lực của mọi người, của nhau. Cái mà mình nghĩ rằng là để mình có nhiều người bạn tốt với mình chính là việc mình lắng nghe họ nhiều hơn là mình khuyên họ cái gì đấy, và việc mình phát hiện ra tài năng và nỗ lực của họ. Họ có những họ có rất nhiều những điểm xấu, nhưng họ có rất nhiều những cái ưu điểm,
mà không phải ai cũng nhìn ra. Nếu có một khoảng cách đủ để nhìn quan sát thì luôn luôn mình phát hiện ra tài năng của họ. Và mình cũng có những cái điểm rất yếu nên mình rất ngưỡng mộ những người mà có cái điểm tốt hơn mình. Đấy là nguyên tắc, có lẽ đấy là một nguyên tắc lớn thứ hai trong các mối quan hệ người với người mà mình rút ra. Có lẽ nguyên tắc thứ ba của mình, cái này sẽ áp dụng nhiều hơn cho công việc, mình nghĩ như vậy, và quan trọng và mang tính hơi lý thuyết, tức là việc xây dựng các mối quan hệ xã hội không phải là một kỹ năng, không phải là một kỹ năng. Có lẽ là mình hơi phản đối việc là giống như là cứ cố gắng phải thảo mai rồi phải ăn nói khéo. Tất nhiên cái điều đó không sai, nhưng mà bản chất của nó ở đây đấy là quản lý các mối quan hệ xã hội. Networking này là một công việc mang tính quản trị, công việc mang tính quản trị, trong đó có việc phân loại, sắp xếp, xử lý các mối quan hệ cá nhân của mình. Có cả những mối quan hệ mà nó đã xấu rồi, và có cả những mối quan hệ nó mang tính kẻ thù, chứ không phải là chỉ là những người mà mình muốn thiết lập một mối quan hệ tốt. Đó là nguyên tắc thứ ba của mình. Và nguyên tắc cuối cùng đấy là mình luôn luôn cố gắng sáng tạo trong các mối quan hệ. Bởi vì tất cả những người bạn của mình không bao giờ có cái ý nghĩ rằng là bạn bè là luôn luôn phải giúp đỡ nhau, rồi đến lúc là tôi khó mà bạn không giúp, bạn không phải bạn tôi, mình không bao giờ ý nghĩ như vậy. Mà là phải có hai người cùng xây một mối quan hệ, phải cùng sáng tạo trong mối quan hệ đấy. Mình không thể một lúc chơi với cả hàng trăm người và chăm sóc đủ hàng trăm người đấy được. Đôi khi tôi hay làm một việc này, tôi thấy một người này hợp với tôi một cái tính nào đấy, nhưng mà nhiều cái tính khác tôi không hợp, thì tôi tìm một người bạn khác hợp với cái tính của anh ta hơn và giới thiệu họ cho nhau. Thì luôn luôn những cái nút giao của chúng tôi luôn luôn trở thành vô tình, cũng có cái xấu, nhưng mà vô tình trở thành những cái nút giao, những cái người kết nối trong các mối quan hệ của họ. Network mà là một mạng lưới, mà mình chọn vị trí làm điểm nút, thì đó là một cái kiểu sáng tạo của chúng tôi trong cái việc là duy trì những cái tình cảm bạn bè, đối tác, và thậm chí cả những cái người mà mình không gặp bao giờ, như là khách hàng của mình qua các môi trường thương mại điện tử chẳng hạn. Và mình đã đưa cái nguyên tắc này vào cái bộ nguyên tắc làm việc của chúng tôi trong bất cứ một cái startup nào mà mình tham gia. Và đó là tất cả những cái điều mà mình muốn chia sẻ thông qua một cái chủ đề có tên là Foundation of Networking. Xin cảm ơn tất cả mọi người.